Rồi rồi rồi, rồi tới luôn rồi. Lại là full rep BDS cho ship danh ở bài rượu Vũng Tàu đây. Thì chắc các bạn nếu mà có theo dõi mình lâu rồi á thì sẽ biết cái ông này. Tại vì lúc trước mình có đăng mấy cái clip mà ông dọn cái trại mình á. Lúc trước là Dumbo City bơi nè, rồi lại là full gold đi bông full vảy full tay nè. Thì hình như là hai cái dòng này và ông mua của mình là đâu đó gần khoảng trên 10 triệu đó các bạn. Nếu mà tính sơ sơ tầm khoảng trên 10 triệu đó, chịu chơi lắm các bạn. À, nói chung là anh danh thì anh cũng mua về ngoài đó thì xong cũng chia lại mấy anh em với lại là anh cũng có làm một cái trại nhỏ ngoài đó, cửa hàng nhỏ để ngoài đó để anh

Nói chung là đợt này á, là anh cũng lấy full rep BDS bên mình Thì đây cũng là bộ full rep BDS Size này cũng còn tơ đó các bạn ơi thì Size này tầm khoảng hơn hang rưỡi rồi Đó hang rưỡi mà các bạn thấy cá trống đồ mái đồ bung rất là ok luôn ha Nói chung là nhiều khi mình nói cá đây mình nuôi hay hang rưỡi mà được như vậy Thì nhiều khi các bạn á à, nói mình nói xạo đồ này nọ với thật sự á, là mấy con máy full rep BDF á mình nuôi nó lên cái size chà bá lửa luôn mà thật sự là cái vây lưng của nó chưa bung kịp luôn tại vì mình cho ăn full trùng chỉ luôn gần như là phun trùng chỉ thì cái full rep này đặc biệt là nên là cho ăn thêm uh, với lại là bao bo để cho nó bung cái vây lưng lên với lại là đuôi nó xè ra rất là đẹp còn trùng chỉ á, là thúc sai là khẩu hay bàn rồi cá rất là to luôn ở đây mình nuôi cá full <laughs> red mấy con full red này mình nuôi hang rưỡi mấy con full gon nữa nuôi chừng khoảng hang rưỡi con nào cũng lấy bá lửa luôn nhiều khi nói các bạn cá này mình nuôi hang rưỡi thì các bạn không tin nhưng mà thật sự là nếu các bạn nào ở bến tre mà gần mình á mà cứ ghé mình đi mình cứ ghé thẳng chạy luôn mình sẽ chia sẻ cách nuôi cho các bạn còn bạn nào mà nếu ở xa mà có dịp nữa về bến tre thì có thể ghé qua chạy mình luôn để cho các bạn xem cái thực tế cái mô hình mà bên mình đang nuôi rồi, cảm ơn tất cả các bạn nha. À, sẵn đây cũng cảm ơn anh Danh rất là nhiều đã tin tưởng và ủng hộ cái full trade ở bên em.